Chào mừng các bạn đến với kênh Tommy TV với chương mục 5 phút kiến thức. Trong bữa ăn hàng ngày của người Việt, thịt heo là một loại thực phẩm có chứa nguồn dinh dưỡng cao, lại có thể chế biến đa dạng. Tất cả các phần của thịt heo, ngay cả các phụ phẩm như nội tạng, tim, gan, lưỡi, vân vân cũng có chứa nhiều protein, vitamin và khoáng chất nên được chế biến thành rất nhiều món ngon. Tuy nhiên, thịt heo cũng đại kỵ với một số loại thực phẩm khác mà không phải ai cũng biết. Khi nấu chung với nhau, món ăn không chỉ mất đi các chất dinh dưỡng có trong thịt heo mà còn có thể gây hại cho cơ thể. Vậy những loại thực phẩm nào không nên kết hợp chung với thịt heo? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong 5 phút kiến thức ngày hôm nay nhé. Thứ nhất là thịt bò. Mặc dù cả thịt heo và thịt bò đều là những nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng và xuất hiện nhiều trong bữa ăn thường ngày, tuy nhiên hai loại thực phẩm này tuyệt đối không nên chế biến cùng nhau. Theo Đông y thì thịt heo có tính lạnh, thịt bò có tính ấm, ít khí nên chúng đối kỵ với nhau. Khi chế biến chung, chúng sẽ trung hòa, triệt tiêu các chất dinh dưỡng của nhau, làm cho giá trị dinh dưỡng của hai loại thịt đều bị giảm đi đáng kể. Do đó, để đảm bảo hương vị của hai thực phẩm này, bạn nên nấu riêng hai loại. Những món ăn nấu cùng với thịt bò hay thịt heo, khi nấu riêng cũng dễ chế biến và đảm bảo mùi vị hơn. Thứ hai là thịt trâu. Trong Đông y, thịt trâu có tính lạnh, thịt heo cũng có tính lạnh, nên khi nấu chung với nhau, dễ gây ra chứng sáng dây, sáng xơ mít. Bởi vậy, để đảm bảo sức khỏe cho gia đình, bạn tuyệt đối không nên chế biến chung thịt trâu và thịt heo với nhau. Thứ ba là thịt chim. Thịt heo cũng không nên ăn chung với thịt chim như chim cút, chim bồ câu, chim sẻ, bởi khi kết hợp chung với chim cút sẽ hình thành các hắc tố gây đen da mặt. Còn thịt heo dùng chung với thịt chim bồ câu dễ gây ra tình trạng khí huyết khó lưu thông, có hại cho sức khỏe. Thứ tư là thịt rùa, thịt ba ba. Thịt heo ăn chung với thịt rùa hoặc ba ba sẽ gây chứng khí trệ, đầy bụng. Thứ năm là gan dê. Người xưa có câu, thịt heo mà có gan dê, não tâm hư khí, khó lòng hấp thu. Gan dê có giá trị dinh dưỡng cao, giúp bổ gan, sáng mắt, điều trị căn phong hư nhiệt. Tuy nhiên, gan dê có mùi đặc trưng là gây hôi, nên khi nấu chung với thịt heo sẽ làm cho món ăn có mùi hương kém hấp dẫn, thậm chí gây khó chịu cho người dùng. Bên cạnh đó, theo Đông y, thịt heo nấu chung với gan dê gây ra tình trạng khí trệ, gây trướng, đầy bụng, khó chịu và đau bụng. Đặc biệt trẻ em không thích mùi vị của món ăn này, nên tránh nấu thịt heo với gan dê trong chế biến món ăn. Thứ sáu là tôm, ốc. Thay vì chế biến cùng với nhau thì thịt heo và tôm ốc nên nấu thành những món riêng biệt. Theo các chuyên gia dinh dưỡng thì khi ăn chung thịt heo cùng với tôm, ốc sẽ khiến người ăn bị lạnh bụng, khó tiêu, rối loạn tiêu hóa. Đối với những ai bụng yếu thì sự kết hợp này là hiểm họa vô cùng, không tốt cho sức khỏe. Thứ bảy là gừng sống. Gừng là nguyên liệu quen thuộc, thường được sử dụng khi chế biến để ướp và khử mùi tanh của thịt sống. Tuy nhiên, theo các chuyên gia Đông y, gừng sống thuộc hỏa, còn thịt heo thuộc thủy. Khi kết hợp với nhau sẽ gây ra chứng phong thấp, nổi các nốt đen trên mặt cho người ăn. Nếu ăn phải thịt heo và gừng, lấy nấm lá dâu non luộc lấy nước uống sẽ khỏi. Gia vị thích hợp nhất với thịt heo là hành. Thứ 8 là đậu nành hay còn gọi là đậu tương. Khi chế biến món ăn, đậu nành là một trong những thực phẩm đại kỵ với thịt heo mà mọi người nên tránh. Với giá trị dinh dưỡng cao, đậu nành có hàm lượng phosphor cao lên đến 60-80%, nên khi nấu chung với thịt heo, hàm lượng phosphor trong đậu nành có khả năng sẽ làm giảm các chất dinh dưỡng có trong thịt heo của món ăn, đặc biệt là thịt nạc. Bên cạnh đó, nấu chung đậu nành với thịt heo, cá hay các loại thịt khác sẽ làm cho các khoáng chất như canxi, sắt, kẽm bị can thiệp, làm giảm sự hấp thụ những yếu tố này vào cơ thể. Thứ 9 là rau thơm, rau mùi. Theo lời khuyên của các chuyên gia dinh dưỡng thì thịt heo không nên nấu chung với rau thơm, rau mùi, bởi rau thơm có tính ấm, hao khí, trong khi đó thịt heo tính hàn, ít khí. Chính sự tương khắc này khiến sự kết hợp của thịt heo và các loại rau thơm này trở nên bất hợp tác. Nếu kết hợp hai loại thực phẩm này, người ăn có thể bị đau quặn vùng xung quanh rốn. Thứ 10 là lá mơ.
Hàm lượng protein trong thịt heo khá cao, khi kết hợp với lá mơ sẽ dễ dẫn đến sự kết tủa lượng đạm, khiến người ăn khó hấp thu hơn. Ngoài ra, sự kết hợp của hai loại thực phẩm này còn dễ dẫn đến khó tiêu hóa, ngộ độc hay nhiễm độc lâu dài cho cơ thể. Vì vậy, cần phải lưu ý để đảm bảo sức khỏe cho gia đình. Không chỉ phần thịt heo mà các bộ phận khác của heo cũng có những cấm kỵ riêng mà mọi người nên biết. Sau đây là 5 bộ phận nội tạng của heo và những thực phẩm đại kỵ. Thứ nhất, ốc, tủy heo kỵ muối. Không nên nêm muối vào món ốc heo, tủy heo vì sẽ ảnh hưởng đến chức năng sinh lý của đàn ông. Do đó, khi làm món ốc trần, bạn nhớ không thêm muối mà hãy thay bằng các gia vị khác. Thứ hai, ốc, tủy heo kỵ rượu. Tương tự với muối, ốc, tủy heo dùng chung với rượu ảnh hưởng xấu đến chức năng sinh lý của nam giới. Do vậy, không nên dùng ốc, tủy heo làm món nhắm rượu. Thứ ba, phổi heo kỵ súp lơ. Phổi heo dùng chung với súp lơ dễ gây chứng khí trệ, chướng bụng, khó chịu. Thứ tư, gan heo kỵ với đậu hũ. Gan heo không nên ăn chung với đậu hũ vì nếu cơ thể đang mắc bệnh, món ăn này sẽ làm cho người bệnh đau lành. Thứ năm là gan heo kỵ cá. Gan heo cũng kỵ ăn chung với các loại cá vì dễ khiến da mặt bạn bị nổi ung nhọt, khó chịu. Những lưu ý khi sử dụng và ăn thịt heo. Thứ nhất, khi mua thịt heo, mọi người cần chú ý tránh phải mua heo gạo vì thường có chứa nhiều sáng, vô tình chui vào cơ thể khi chúng ta ăn thịt, gây nhiễm bệnh. Thứ hai, chọn thịt heo săn chắc, không nhũn nhão, đặc biệt không cần phải vân vân với những loại thịt heo chảy nước. Thứ ba, sử dụng ngón tay ấn vào miếng thịt. Nếu thấy thịt để lại vết lõm nhưng không có dấu vết gì lạ khi nhấc ngón tay ra, thì đó là thịt heo ngon. Thứ tư, không nên ăn quá nhiều thịt heo, đặc biệt những đối tượng bị cao huyết áp, mỡ máu, vì thịt heo là loại thịt có lượng mỡ động vật cao. Vừa rồi là 15 loại thực phẩm không nên kết hợp chung với thịt heo và một số lưu ý về thịt heo mà mọi người nên ghi nhớ. Mặc dù quen thuộc và dễ chế biến, nhưng cũng có không ít thực phẩm đại kỵ với thịt heo mà mọi người cũng đừng nên bỏ qua nhé. Hãy biết kết hợp và lựa chọn đúng cách để không làm ảnh hưởng đến sức khỏe của mình và gia đình thân yêu. Hy vọng những thông tin trên sẽ góp phần mang lại bữa ăn ngon và an toàn cho mọi người. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.